Okay, today we will listen about the prices. Okay, do you know what is the prices mean? Yeah. That is the amount of money you have to pay, right? You have to pay when you buy something. Okay, so I have some vocabulary for you to do this. Now, first one, this is the some money of the different countries. The first one is pence. Pence rồi. Pound. Pound là bảng Anh nhá. Tiền của Anh này. Dollar. Con chờ cô một tí. Bà nói nhỏ tí để dậy. Mày lâu thì làm sao mà đi được? 7 giờ mày có mặt ở đây. Okay. Now, see, next one is dollar, you know? Is it? Yes. The USA, right? Cheap. Rẻ. And expensive. Đắt. Right? And cost. Chi phí. Okay, now take activity 1 and say these prices out loud. I want you to say these prices out loud. This is pound. Pound. Bảng Anh nhé con nhé. Đây là ký hiệu của bảng Anh nên con hãy đọc là pound. Rồi, how can you say this? Price. $16. Yeah. $16.50. The next one. $60.05. Okay. Pound, đúng không? $60.05 pound. The next one is $14.95. 14 pound and 95 cents. Okay, next one. Con có thể đọc point 22 đây đúng 40.19 40.9 pound. Đó. $18. Con không nghe thấy á? Cô cũng nghe con nói hơi nhỏ ấy. Con đọc to hơn cô một chút. 18.35. 19. Okay, next one. 93
pound. Yeah. 200. Okay, so now we will check the way to read. Listen. I want you to listen and repeat. Listen and repeat, please. Unit 6. Can you listen Prices. to it? Can you hear it? There are 3 ways of saying prices and amounts of money in English. 8.50 can be said £8.50. Có 2 cách đúng không? Hình như có 3 cách này. Cách đầu tiên là ví dụ từ này đúng không? Nó sẽ là 16.5. Đúng chưa? Đấy là pound đúng không? Còn hoặc là con có thể nói là 16.10 đâu 50 cents. Do you understand? Tại vì cái đơn vị nhỏ hơn đơn vị đằng sau dấu phẩy ấy, thì nó sẽ là cent, còn đơn vị đằng trước dấu phẩy nó sẽ đơn vị là pound, đúng không con? Rồi con nghe nhá, nghe lại một chút nhá. And amounts of money in English. 8.50 can be said £8.50, £8.50, and £8.50. In this unit, you will hear all 3 ways. This will help you to learn and recognize them. Có 3 cách. Đây rồi. Eight. £8.50 chẳng hạn. 8.50 thì con sẽ gọi là £8.50. £8.50. Đúng không? Cách thứ hai là gì? $8.50 đều được. $8.50. Đúng không? Nghe lại xem nào. Activity 50 and £8.50. Saying prices and amounts of money in English. 8.50 can be said £8.50. £8.50, right? £8.50. £8.50 and £8.50. And $8.50. In this unit, you will hear. Có nghĩa là con có thể lược bỏ chữ pound hoặc lược bỏ chữ cent đằng sau này đi. Có 3 cách. Cách 1 là nói đủ cả pound cả cent. Cách thứ hai là con bỏ cent đi. Cách thứ 3 là con bỏ cả pound cả cent. Đều được, đúng không? Hiểu không? Yes or no? Yes. All 3 ways. This will help you to learn and recognize them. Activity 1. £16.50. £16. £60 and 5 pence. £16 and 5. £14.95. £14.95. £40.19. £40.19. £22.70. £18.35. £93 and 4 pence. That's 4 pence. £209 and 64 pence. £350 55. £620 30 pence. That's all this. Đây là những cách nói mà có phẩy, có nghĩa là có cent. Còn những cách nói ở dưới đây thì mình đọc theo hàng nghìn như bình thường, hàng nghìn, hàng triệu, hàng trăm như bình thường. Ok. Nào. Pence. You see the way they write and the way they read here.
Can you read it? Pounds 14.95, 40 pounds 90, 22.70, 35, 93 pounds and 4 pence, 209 pounds and 64 pence, 350 pounds 50 pence, 620 pounds 30 pence, 35,637 pounds, 66,019 pounds, 149,590 pounds, 1,100,000 pounds. Okay. Next one. Move to activity 2. Now you have to listen and tick the prices you hear. Can you use a pen now? Can you use a pen? Ở trên màn hình ấy con. Chỗ có dấu 3 chấm nhá. Xong rồi con tìm cái alternate ấy. Alternated đấy. Có thấy chưa? Ôi nhỏ quá, thế rồi. Cô không nghe thấy tiếng chi luôn đấy. Nhỏ cực. Con nói gần vào cái dây ấy. Ơi. Ừ. Con thấy chưa? Cô Duyệt này. Tích thử xem nào. Con thử tích được chưa? Con thử viết lên màn hình được chưa? Cô không nghe thấy Chi nói gì. Con thấy được rồi ạ. Ok, thì nghe nhá. Activity 2. Listen and tick the prices you hear. 1. That's 56.50 altogether. 2. That comes to 11.17. 3. The total is £69.09. 4. It costs £1,067. 5. That comes to £109.45. Con dùng cái tick ạ. Ok không? Bị lệch cái sao nó sẽ theo hàng dọc như này này con này. Cô không nghe thấy Chi nói gì cơ. Không thì con viết ra giấy những tick nhưng mà nó không vào đúng số ấy. Nó vào đâu ấy? Nó không vào các hàng ở đây. Con có thể xóa được ấy. Xóa đi ấy lại. Lại nhá. Tick lại đi cô xem nào. The prices you hear. 1. That's 56.50 altogether. 2. That comes to 11.17. 3. The total is £69.09.
4. It costs £1,067. 5. That comes to £109.45. 6. The price is £198,000. 7. That's £550. 8. They cost £15,670. 9. It was sold for £175,900. 10. They sold it for £1,350,000. Okay, so now you check the answer. You did one wrong. Look at this. At 45 pence. 6. The 7. That's £550. Listen for number 8. 8. They cost £15,670. 15,670 pounds. Right? So this is the answer. Oh, the next one you are wrong too. Con bị sai 2 câu. Câu số 2 luôn này. The price is £198,000. That's £550. They cost £15,670. Number 9. 9. It was sold for £175,900. 175. 75 or 25 is 75 đúng không nhỉ? £900. It was sold for £175,900. 75,900 pounds. You are right. I think the answer is wrong. You're right. Okay. Now move to next activity 3. Listen to people comparing the prices of things in 3 different cities. List the cities from the most expensive to the least expensive. Do you understand the title of this activity? You have to listen and you have to compare the prices of 3 countries, and you have to list it from most expensive and the least expensive, the most expensive and the cheapest, right? I think you should write the number. If it is the most expensive, it's number 1. The second expensive, number 2. The least expensive is number 3. You understand? Con đánh số từ 1 đến 3 cho cô nhé. Cái nào đắt nhất thì con đánh 1.
Rẻ nhất thì đánh 3. Nghe nha. Ủa? Rồi. Sorry, wait me a minute. I have some problem here. Con đã viết được số chưa? Viết được số không? Con dùng được bút để viết số không? Nó có phần viết chữ ấy. Hoặc là con có thể vẽ bằng tay ra cái số đó. Con thử đi. Ok, vẽ thế cũng được. Hơi sớm chút cũng được. Activity 5. Listen to the people comparing the prices of things in 3 different cities. Listen and list the cities from the most expensive, 1, to the least expensive, 3. 1. A loaf of bread costs under £1 in London. It's cheaper in Paris, around 50 pence, and only costs 35 pence in Madrid. 2. A cinema ticket costs around... What is the most expensive? Could you hear it? Okay, I will play it for you. To the least expensive, 3. 1. A loaf of bread costs under £1 in London. It's cheaper in Paris, around 50 pence, and only costs 35 pence in Madrid. 2. A cinema ticket costs around... I think you need a note. You need a note to write down the name and write down the price to compare. Con nên ghi tên ra trước, ghi tên các đất nước ra là London, Paris and Madrid. Con có thể không ghi hẳn tên của nó, con ghi L, P, M thôi cũng được. Sau đó con nghe và con note lại cái số mà con nghe được hoặc những từ mà con nghe được chẳng hạn. Thử lại một lần nữa nhé, nó hơi nhanh đúng không? 1. To the least expensive, 3. 1. A loaf of bread costs under £1 in London. It's cheaper in Paris, around 50 pence, and only costs 35 pence in Madrid. 35 pence in Madrid. Oh, they are not the answer right now. Okay, next. Con cứ viết số của con vào. Con muốn nghe một lần nữa không? Viết số của con vào xong rồi. Activity 5. Comparing the prices of things in 3 different cities. Rồi tí mình check. Listen and list the cities from the most expensive, 1, to the least expensive, 3. 1. A loaf of bread costs under £1 in London. Velvet card underpowered in London.
It's cheaper in Paris, around 50 pence. It's cheaper in Around 50 pence. And only Paris, around 50 pence. Pound in London. It's cheaper in Paris, around 50 pence. It's cheaper in Paris, around 50 pence. And only costs 35 pence in Madrid. And it's only cost 35 pence in Madrid. So what is the most expensive? One. London is one. Okay, London is the most expensive. Paris is two and Madrid is D. Okay, we will check it later. The next one, listen to the next one. 2. A cinema ticket costs around £5 in New York. In London, £5 in New York. you pay about £4, and in Tokyo, it's about £6.50. It's clear. It's very, very clear. Oh. Rồi. Cái này thì hơi khó đấy. 1, 2, 3 này. Okay. 3. A 1-mile taxi ride in Singapore costs about £1.50. In Tokyo, it comes to about £5, and in Honolulu, you pay about £3. I want to listen again. You want to listen again? Or something? I can hear you. Okay. Con không nghe được á? Con không nghe rõ. Chi chắc phải cầm cái dây ấy. Cái dây mà có cái nút ở chỗ dây tai nghe ấy. Con để sát vào miệng con nói thử cho cô nghe xem nào. Alo đi. Nó bị giật thế nhỉ? Chờ cô một chút nhé. Listen to it again. Yeah. Costs about £1.50. 3. A 1-mile taxi ride in Singapore costs about £1.50. In Tokyo, it comes to about £5, and in Honolulu, you pay about £3. 4. A good meal at a first-class Okay, next one. A good meal at a first-class restaurant. You pay about £3. Number 4. A good meal at a first-class restaurant costs about $40 in Chicago, about $45 in San Francisco, and about $30 in Phoenix. Activity 5. Go, and about $30 in Phoenix. Oh, that's all. Number 5 and number 6. So now we check the answer. 1, 2,
231, 312, 213. Okay, good. I want you to delete it. Delete it. And now we are read this together. A loaf of bread. I can A lot of bread costs under a pound in London. yes. Here in Paris, Yes. around 50 pence, and only costs 35 pence in Madrid. Yeah, I think this is the most difficult sentence that we have to listen to it for 3 or 4 times, right? So this means a lot of bread that's got under a pound in London này. It's cheaper in Paris and around 50 pence. 50 pence. Pence nhỏ hơn pound đúng không? Đây là dưới 1 pound này. Paris thì rẻ hơn nữa này. Còn nó chỉ đến 15 pence thôi, tức là 0,15 pound ấy. Và only cost 55 pence in Madrid. 55 pence in Madrid. Oh, okay. So that means London is the most expensive one, right? Okay. Now, can you read the 5th and the 6th? The 5th first. Of about 1,000 square feet costs about 200 pounds a week to rent in Mexico City, about 250 pounds a week in Los Angeles, and about 150 pounds a week in Hong Kong. Yeah. That means a flat about 1,000 square feet, tức là 1.000 một cái căn hộ 1.000 mét vuông này, will cost about 200 pounds a week to rent in Mexico, and about 250 pounds a week in London, in Los Angeles. That means 200 pounds một tuần. Ở đây là 250 pounds một tuần đúng không? Còn cái còn lại là 150 pounds a week in Hong Kong. So what is the most expensive? Where is the most expensive? Huh? The most is Los Angeles. Yeah, Los Angeles. The next one is second expensive. Mexico City and Yeah, Mexico City. And the last one is Hong Kong. The cheapest is Hong Kong, right? Okay, number 6. a local letter costs around 8 pence in Rio, 12 pence in Washington, and about 15 pence in Jakarta. Okay, good. So, posting a local letter, gửi một bức thư ở trong địa phương đúng không? Thì cost 8 pence in Rio này, 12 pence in Washington này, and 15 pence in Jakarta. So it's easy, right? Rio is the cheapest. Next one is Washington, and the most expensive is Jakarta. Okay. Oh, that's all. That's all our lesson. Okay, I give you now. I will give you an exercise about the reading.
Can you say the money now, the prices? Giờ con đã có thể nói được giá chưa? Của nước Anh. Yes. There are three ways. There are three ways to say. Let me check. Here. We do a little bit of reading before we end the lesson. Okay, today we'll learn about Unit 6. It's a fairy tale about Jessie and the cornstalk. A fairy tale. Okay, here is some new words. The first one is, how can you say this word? Cow. Towel. Okay. Cash. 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 Okay. Cash. Good. Daughter. Daughter. Loaf. Oh nhá con nhá. Loaf. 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 Jacket. Jacket. Okay. Boot. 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 Good. Next one. Offer. Rồi, đề nghị nhá. Next one is magic. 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 Corn. Furious. This furious. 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 Next. Supper. Supper, bữa tối, bữa ăn nhẹ. Nó bữa ăn nhẹ. Supper, supper. Hurl. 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 Yeah. Quăng nhá. Hurl. Hurl. Quăng này. Castle. And suitcase. Suitcase. Okay, I want you to write some new words here. Here. Daisy. Offer, the words offer này. Few words. Supper. Hurl. And that's all. I think this is 4 new words. You know castle and suitcase? Supper là bữa tối này. Furious is mean very angry. Offer. Hurl. Quăng. Through. That's like through. Hurl. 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 Okay. Now, here we are. Yes. I want you
Don't read it before you answer the question. Now I want you to read the question first and find the answer in their text. Do you understand? Now read the question first. Color Jessica favorite? Okay, find the answer. What do you think? Blue, orange, brown, or red? Find the color. Which color? Might be Jessica's favorite. Can you find the answer? What words do you find? What word are you finding? Con đang tìm từ gì? Con đang tìm kiếm thông tin gì? Về màu đúng không? Con đang tìm từ nào đó nói đến màu. Tìm thấy chưa? Chi? Blue. Okay, it's here, right? Because Jessica put on her blue jean jacket and blue boots. You can guess from this, right? Cô ấy đang mặc một cái áo mưa màu xanh và một cái boots màu xanh, chứng tỏ là favorite color is blue. Next question. Number 2. Chi? The word hurt in this story. Now you have to find this word first. Her here, right? And you have to read the sentence before and this sentence. Do you think what this meant? Pick up là gì nhỉ con nhỉ? Pick up là đón này, là nhặt này, là hái này. Đúng không? Ở đây con xem ở đây. Hái, the magic plant, cái cây, hái cái cây ma thuật ra. Throw là ném, touch là chạm. Còn toss gently, cô chưa biết nghĩa từ này. Con cũng chưa biết nghĩa từ này đúng không? Vậy con đoán cái này đáp án là gì? A, B, C, D. Con nói nhỏ quá cô không nghe rõ. C? Cô không nghe rõ ấy. Chết rồi. B. Hái à? The answer is C. Nó là ném mà. Từ hole này có nghĩa là quăng. Con xem nhá. Khi she came home, khi cô ấy về nhà, her mother was furious, bực mình, and sent Jessica to bed with no supper, cho đi ngủ mà không được ăn tối. She hurled the magic plant out, quăng cái cây ma thuật đi, into the cornfield, vào cánh đồng ngô, and went to bed. Đây này, ném vào cánh đồng ngô đúng không? Chứ không thể là nhặt vào cánh đồng ngô được.
Yeah. Next one. Làm một câu này nữa thôi rồi chúng ta nghỉ nhé. No, Jessica used to reach her father. What modern technology does Jessica use to reach her father? A computer, a cell phone, an iPod Nano, a walkie-talkie. What is it? A, B, C, D? B? B or D? A cell phone here? Yeah, that's right. Here, right? She opened the window, grabbed her cell phone, and started climbing the stalk. What modern technology said that a rich father? Okay. Okay, so next time we will do the rest. Thank you. See, that's the end. Bye bye. See you on Wednesday. Chị ơi,